Hãy tưởng tượng như thế này cho dễ hình dung. Năm 2000, Trung Quốc không có một mét đường sắt cao tốc đúng nghĩa nào. Tàu khách chạy trung bình chưa tới 50 km/h, nhanh chỉ tương đương với xe máy. 20 mấy năm sau, họ có hơn 50.000 km đường sắt cao tốc, dài hơn phần còn lại của thế giới cộng lại. Những tuyến 1.000 đến 1.300 km bây giờ chỉ mất 4 đến 5 tiếng. Cảm giác như đất nước Trung Quốc đã bị co lại. Đây không phải là tăng trưởng bình thường, đây là một cú bứt tốc mang tính công nghiệp và đường sắt Trung Quốc đã phát triển rất thần kỳ. Điều gây choáng nhất là mốc thời gian. Năm 2007, những đoàn tàu cao tốc đầu tiên chạy thử nghiệm. Năm 2008, tuyến cao tốc quy mô lớn đầu tiên vận hành. Năm 2012 đã có hơn 9.000 km đường sắt cao tốc. Năm 2017 vượt 25.000 km và giữa thập niên 2020 đã vượt hơn 50.000 km. Tức là có những năm họ xây hơn 2.000 km cao tốc. Nhiều nước xây 10 năm chưa xong, 300 km. Còn Trung Quốc thì làm ở quy mô của một quốc gia rất rộng lớn. Nếu coi đường sắt cao tốc là một cuộc đua thì Trung Quốc không phải chạy nhanh hơn một chút mà họ đã bỏ xa tất cả phần còn lại. Hiện tại họ có hơn 50.000 km đường sắt cao tốc, nghĩa là nếu bạn nối toàn bộ chiều dài đó trở thành một con đường thẳng, nó đủ để vòng quanh trái đất hơn một vòng vì chu vi của trái đất chỉ hơn 40.000 km một chút, cụ thể là 40.075 km. Nghĩa là mạng lưới cao tốc của Trung Quốc còn dài hơn cả một vòng xích đạo. Nếu kéo từ Hà Nội đi về phía Tây, bạn có thể đi xuyên châu Á, sang châu Âu, qua Đại Tây Dương, băng qua nước Mỹ và vẫn còn dư vài nghìn cây số nữa. Để dễ hình dung hơn, toàn bộ mạng lưới Shinkansen của Nhật Bản, quốc gia khai sinh tàu cao tốc năm 1964, chỉ có khoảng hơn 3.000 km. Pháp, cái nôi của TGV, chỉ khoảng hơn 2.800 km. Đức khoảng 1.600 km đến 2.000 km tùy cách tính. Tây Ban Nha, nước có mạng lưới cao tốc thuộc vào loại dài nhất châu Âu, cũng chỉ khoảng 4.000 km. Tức là riêng Trung Quốc đã có chiều dài gấp hơn 10 lần Tây Ban Nha và gấp khoảng 15 đến 20 lần một số quốc gia phía sau. Thậm chí nếu cộng toàn bộ đường sắt cao tốc của cả châu Âu lại, con số vẫn chưa bằng một phần của Trung Quốc. Phần còn lại của thế giới cộng lại cũng chưa bằng của Trung Quốc. Nói cách khác, đây không còn là một hệ thống lớn, đây là một mạng lưới quy mô lục địa cũng không ngoa. Nó phủ kín các trung tâm kinh tế, kéo các thành phố cách nhau khoảng 1.000 km lại gần chỉ còn vài giờ. Và đó là lý do vì sao khi người ta nói vượt 50.000 km, đây là điều gây choáng không chỉ nằm ở con số, mà nằm ở chỗ nó tương đương với việc một quốc gia đã dựng lên một bản đồ giao thông mới lớn hơn bất kỳ ai khác trên hành tinh này. Đường sắt Trung Quốc không đơn thuần là dự án giao thông, nó được đặt ở cấp độ chiến lược quốc gia. Giai đoạn đầu được gọi là giai đoạn 4 dọc 4 ngang, 4 trục chạy Bắc Nam và 4 trục chạy Đông Tây, cắt nhau như một bàn cờ khổng lồ phủ khắp lãnh thổ. Ví dụ trục Bắc Kinh, Thượng Hải hay Bắc Kinh, Quảng Châu, Thâm Quyến, Hồng Kông ở chiều dọc, hay là trục Thượng Hải, Côn Minh, Liên Vân Cảng, Lan Châu ở chiều ngang. Những tuyến này nối các trung tâm kinh tế, cảng biển, khu công nghiệp và thủ phủ các tỉnh lại với nhau. Sau khi khung xương đó hình thành, họ không dừng lại. Kế hoạch được nâng cấp thành 8 dọc, 8 ngang, tức là lại gấp đôi mật độ ở trục chính. Nghĩa là thay vì chỉ có vài đại lộ cao tốc xuyên quốc gia, họ tạo ra cả một mạng lưới dày đặc, đảm bảo hầu hết những thành phố lớn đều nằm trên hoặc nằm gần một trục cao tốc của đường sắt. Mục tiêu rất đơn giản, đưa các trung tâm kinh tế lớn vào bán kính 1 đến 4 giờ di chuyển bằng tàu cao tốc. Đi 1.000 km mà chỉ mất 4 đến 5 tiếng, tức là một chuyến công tác trong ngày là chuyện bình thường. Thành phố cách nhau nửa ngày đường trước kia giờ đã trở thành những người hàng xóm với nhau. Hiệu ứng kinh tế của điều này là cực lớn. Khi thời gian di chuyển giảm mạnh, thị trường lao động được mở rộng, doanh nghiệp có thể đặt nhà máy ở tỉnh xa nhưng vẫn tiếp cận cảng biển và khách hàng lớn. Đất nước rộng hơn 9,6 triệu km vuông giờ được thu nhỏ lại bằng tốc độ từ 300 đến 350 km mỗi giờ. 4 dọc, 4 ngang, rồi 8 dọc, 8 ngang không chỉ là những khẩu hiệu quy hoạch ở Trung Quốc. Đó là cách Trung Quốc thiết kế lại bản đồ kinh tế của mình bằng thép và bê tông theo một cấu trúc lục địa, chứ không phải là từng dự án rời rạc. Năm 2008, thế giới khủng hoảng tài chính, Mỹ và châu Âu co cụm, Trung Quốc đã làm điều ngược lại. Họ tung gói kích thích khổng lồ. Đường sắt cao tốc trở thành cỗ máy hấp thụ thép, xi măng, nhân công. Hàng triệu lao động được đưa vào công trường, máy móc chạy 24/7. Trong khi nhiều nền kinh tế chậm lại, Trung Quốc biến khủng hoảng thành cơ hội để tăng tốc hạ tầng. Chính giai đoạn 2008-2015 là thời kỳ thần tốc nhất của đường sắt Trung Quốc. Mỗi năm hàng nghìn km mới đã mọc lên. Nhưng hãy xem, Trung Quốc, họ khởi đầu như thế nào? Trung Quốc không hề ngại thừa nhận rằng họ khởi đầu bằng việc học từ người khác. Khi Nhật Bản đã có Shinkansen từ những năm 1960, Pháp có TGV, Đức có ICE, thì Trung Quốc vẫn đang loay hoay với những tuyến tàu chậm và quá tải.
Vì vậy khi quyết tâm bước vào cuộc chơi cao tốc, họ chọn con đường thực dụng, hợp tác với những hãng hàng đầu thế giới. Nhưng cũng có những sự khác biệt rất lớn. Khác biệt nằm ở chỗ họ không chấp nhận chỉ nhập khẩu nguyên chiếc. Điều kiện của Trung Quốc rất rõ ràng. Muốn vào thị trường hơn 1 tỷ dân thì phải chuyển giao công nghệ, phải sản xuất tại chỗ, phải đào tạo cho kỹ sư Trung Quốc. Ban đầu là lắp ráp, sau đó là thay dần linh kiện bằng sản phẩm nội địa, rồi đến cải tiến thiết kế phù hợp với địa hình, khí hậu và nhu cầu vận hành của Trung Quốc. Quá trình này diễn ra chưa đầy một thập kỷ. Từ chỗ phụ thuộc vào công nghệ ngoại, họ dần tự chủ rồi hợp nhất các nhà sản xuất tạo thành tập đoàn khổng lồ. Tập đoàn Công nghiệp Đường sắt Trung Quốc. Đây hiện là nhà sản xuất tàu lớn nhất thế giới về sản lượng. Điểm mấu chốt là khi đã tự làm được, họ không còn phải chờ ai, không phụ thuộc vào linh kiện nhập khẩu, không lệ thuộc vào bản quyền nước ngoài, chi phí giảm mạnh và tốc độ mở rộng tăng vọt. Từ người đi sau, họ trở thành nước có sản lượng tàu cao tốc lớn nhất trên hành tinh. Có một điều rất ít người để ý, Trung Quốc không xây từng tuyến như một dự án riêng lẻ đầy ngẫu hứng, họ tiêu chuẩn hóa gần như mọi thứ. Trụ cầu, dầm cầu, kết cấu ray, hệ thống điện, tín hiệu đều theo tiêu chuẩn chung. Nghĩa là khi một công trường hoàn thành, đội ngũ kỹ sư và công nhân có thể chuyển sang nơi khác và lặp lại quy trình gần như là y hệt. Giống như lắp ráp một sản phẩm trên dây chuyền, chỉ khác là sản phẩm ở đây dài hàng trăm km. Chính vì vậy, công trường có thể trải dài hàng trăm km nhưng vẫn vận hành nhịp nhàng. Làm nhiều thì quen tay thì chi phí giảm lại càng dễ mở rộng thêm tuyến mới. Đó là vòng lặp tăng tốc liên tục. Một điểm kỹ thuật quan trọng nữa là việc sử dụng cầu cạn bê tông với mật độ rất cao. Thay vì uốn lượn theo địa hình và bị cắt ngang bởi đường dân sinh, họ nâng tuyến đường lên trên cao để giữ gần như là thẳng tuyệt đối. Thẳng thì tàu duy trì được tốc độ cao, ổn định, ít phải giảm tốc và ít bị gián đoạn. Điều này không chỉ giúp tàu chạy nhanh mà còn tăng độ đúng giờ và an toàn. Đó chính là tư duy công nghiệp hóa hạ tầng ở quy mô lớn của Trung Quốc, không phải làm từng đoạn cho xong mà xây cả một hệ thống như một nhà máy ngoài trời kéo dài xuyên quốc gia. Xây nhanh là một chuyện, vận hành nhanh lại là một chuyện nữa. Tập đoàn Đường sắt Quốc gia Trung Quốc hiện vận hành hàng chục nghìn tuyến tàu mỗi ngày, có những tháng phục vụ hơn 400 triệu lượt hành khách. Con số đó tương đương dân số của một châu lục nhỏ di chuyển trong vòng vài tuần. Cao tốc ở Trung Quốc không phải phương tiện dành cho tầng lớp giàu có. Nó trở thành lựa chọn phổ biến. Sinh viên đi học xa, nhân viên văn phòng đi công tác trong ngày, người lao động trở về quê cuối tuần, tất cả đều có thể mua vé và sử dụng dịch vụ này. Khi cao tốc trở thành phương tiện đại chúng, mạng lưới không còn đơn thuần là thép và bê tông. Nó trở thành mạch máu lưu thông của con người, hàng hóa và cơ hội kinh tế. Nó là tiền. Thành phố cách nhau cả nghìn cây, nhưng giờ chỉ như những người hàng xóm cách nhau vài giờ. Đó mới là ý nghĩa thực sự của thần tốc. Không chỉ là tàu chạy nhanh, mà là cả một quốc gia di chuyển nhanh hơn, kết nối chặt hơn và vận hành ở nhịp độ cao hơn trước rất nhiều. Nhưng không phải là không có cái giá của nó. Thần tốc luôn đi kèm với rủi ro. Ngành đường sắt Trung Quốc gánh khoản nợ khổng lồ. Một số tuyến vùng sâu thua lỗ kéo dài. Tai nạn từng xảy ra vào năm 2011 khiến dư luận chấn động. Nhưng họ chấp nhận đánh đổi. Họ nhìn ở quy mô quốc gia, giá đất tăng, đô thị mở rộng, chi phí vận chuyển rẻ hơn, vùng nghèo khó được kết nối. Đó là cách họ lý giải bài toán tài chính của mình. Vậy vì sao Trung Quốc thần tốc đến mức vậy? Tóm lại, sự thần tốc đến từ 3 yếu tố kết hợp cùng lúc. Một là quyết tâm tập trung, hai là vốn đầu tư cực lớn và ba là công nghiệp hóa thi công và nội địa hóa công nghệ. Khi ba thứ này gặp nhau, tốc độ bùng nổ là điều gần như tất yếu. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.